Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin tiếp tục gửi đến quý vị phần 2 của bộ truyện Hồng Nhan Bạc Mệnh của tác giả Oanh Nguyễn. Xin chúc quý vị có thời gian nghe chuyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ qua diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Thôi dí vào nữa, việc gì phải chịu khổ sở một mình. Thải vẫn còn nhỏ, mình đi hút ra như những lần trước là xong. Có gì ông Vượng hỏi thì bảo sảy thai. Ông ấy yêu mình thế chắc chẳng nói gì đâu. Nghĩ là làm, Hòa điện cho con bạn thân nhất trước đi Đài Loan cùng với Hòa. Sáng chủ nhật tới mày lên tao nhờ việc. Ok. Hòa đã tính rồi. Chủ nhật ông Vượng về quê bên Nam Định ăn dỗ ông chúa cả ngày. Ở nhà Hòa thoải mái hành động. Chủ nhật dịch vụ tư nhân vẫn làm việc, chỉ trong vòng 1 tiếng là xong. Đúng như dự định, sáng chủ nhật con bạn Hòa đã tới. Hòa rủ bạn đi ăn sáng vì đã cho bạn biết trước. Một quán bún thành phố làm rất ngon. Sau đó Hòa nhờ bạn chở luôn ra dịch vụ sản. Chỗ đấy có phòng kế hoạch hóa gia đình. Con bạn tròn mắt nhìn Hòa hỏi: Tao tưởng... Hòa bịt miệng: Mày đừng hỏi nữa, đừng nói chuyện này với ai, tao đã nghĩ kỹ rồi. Làm xong, bạn Hòa chở Hòa về nhà nghỉ ngơi. Còn mình cũng phải về, nhà còn bao nhiêu là việc. Ông Vượng về quê ăn dỗ từ sáng. Chiều ông cũng về sớm. Ông bấm còi xe máy trước cửa, đánh tín hiệu đã về mà không thấy Hòa ra mở cửa như mọi khi. Cửa khép hờ, ông đẩy cửa bước vào nhà. Hòa đang nằm co trên chiếc ghế dài ngoài phòng khách. Ông hỏi: Sao vậy em, hôm nay không đi bán hàng à? Ở nhà cơm nước thế nào? Hòa dáng vẻ mệt mỏi trả lời lý nhí: Anh đã về rồi đấy à? Em mệt lắm, em uống sữa rồi, không ăn gì nữa đâu. Anh tự lo bữa tối của mình đi nhé. Ông Vượng cười vui vẻ: Em mệt thì cứ nghỉ đi, anh đi tắm cái rồi mới ăn chiều. Ra làm tô phở đầu ngõ là xong. Em ăn cháo gà không? Anh mua luôn nhé. Vâng, anh mua cho em bát cháo gà cũng được. Lần làm thai này Hòa thấy máu ra nhiều quá, không giống như những lần trước Hòa hút hoặc phá. Từ sáng đến giờ thay băng vệ sinh đến 4-5 lần. Máu ra nhiều làm Hòa cảm thấy mệt. Chuẩn bị phải nói với ông Vượng biết thôi. Ra máu thế này trước sau gì ông ấy cũng biết. Buổi tối lúc ông Vượng đem cháo về cho Hòa ăn, Hòa vừa ăn vừa nức nở. Bụng Hòa đau, làm nước mắt giọt ngắn giọt dài chảy cả vào bát cháo. Ông Vượng lấy làm lạ hỏi: Sao hôm nay có chuyện gì vậy? Hòa lúc này mới nỉ non: Em phải nói cho anh biết chuyện này thôi. Hôm nay em bất cẩn bị ngã ở cầu thang, máu chảy ra đau bụng quá. Em mới điện cho cây Thủy chở em đi khám chỗ dịch vụ tư nhân. Họ bảo em không giữ được thai. Em đã phải cho ra rồi. Ông Vượng sững người bần thần. Bao nhiêu hy vọng hàng tháng nay bỗng tan trong phút chốc. Nhưng thấy Hòa nức nở ủ rũ vậy, ông cũng an ủi: Thôi, nó là cái số không may em ạ. Giữ gìn sức khỏe, mình sống vui vẻ là chính. Rồi ông chợt hỏi: Sao em không bảo cô Loan, cô em dâu ấy chở đi? Các con đã dặn, hai nhà có việc gì thì giúp nhau, sao phải gọi cho cái Thúy ở xa thế? Bắt tội nó đi xa lên. Hòa sụt sùi nỉ non, hỉ nước mũi ra tờ giấy ăn: Em ngại nhờ cô Loan chuyện này lắm anh ạ. Từ nhà mình về nhà Thúy 9 cây, hàng ngày nó vẫn đi khám, nó không ngại đâu ạ. Ông Vượng hứ, thôi không nói gì nữa. Lòng ông nuôi bao hy vọng về viễn cảnh đứa con đang hình thành bỗng sụp đổ cái rầm trong chớp mắt. Ông thấy trống vắng hoang hoài. Ông nghĩ ông còn buồn đau xót vậy. Chắc Hòa còn buồn và đau xót gấp 10 lần ông, cả về tinh thần lẫn thể chất ấy chứ, vì Hòa là mẹ nó cơ mà. Mấy hôm nay ông Vượng chở Hòa về quê cưới cháu gái, con anh trai Hòa đi lấy chồng. Ông chở Hòa xuống hộ anh chị trước mấy hôm, còn ông đi đi về về, lúc nào cần thiết ông cũng có mặt. Hòa từ hôm bị sảy thai cũng hơn tháng, được bồi dưỡng tầm bổ, không còn nghén ngẩm như lúc có thai, nên Hòa lấy lại sức khỏe nhanh chóng.
Da dẻ trắng trẻo hồng hào, môi hồng mắt đen long lanh tràn đầy sức sống, không như lúc trước trong thời kỳ thai nghén. Chiều nay công việc nhà anh trai Hòa cũng xong xuôi. Mọi người trong gia đình ăn bữa cơm cuối cùng, nhận lời cảm ơn của gia chủ rồi ai về nhà nấy. Bữa chiều tối nay có cả Thúy, bạn Hòa cũng được mời. Cuối bữa ăn, ông Vượng đột nhiên thấy đau bụng. Ông đi vào toilet ngồi. Trên nhà cũng đang thu dọn. Ông thấy có tiếng bát đũa lách cách. Họ rửa bát ngay gian bên cạnh. Tiếng chị dâu Hòa: "Cô Thúy bận thì cứ đi về trước đi, chị cảm ơn cô." Tiếng Thúy cười hi hi: "Vâng, vậy em xin phép đi về trước ạ." Tiếng chị dâu: "Cô Thúy cho chị hỏi, vậy có đúng cái Hòa nhà chị có thai với ông Vượng rồi bị sảy không? Chị cứ tưởng không có, là cô Hòa nói đùa cho vui vậy ấy." "À, có thai thật đấy chị ạ." "Sao cô biết mà khẳng định vậy?" "Thì em lai nó đi phá thai, không phải sảy đâu chị ạ." "Thật á?" "Vâng." "Chị đừng nói cho ai biết chuyện này, không chết em với cái Hòa." "Cái Hòa có thai hơn 2 tháng, là con trai chị ạ. Không hiểu sao mà nó lại đi phá thai, em cũng chịu, không biết nó nghĩ gì nữa." "Thôi chết, lại còn như vậy nữa. Thật không biết cái Hòa nó suy nghĩ kiểu gì mà làm như vậy." Tiếng Thúy giả giọng khóc: "Ui, chị đừng hỏi nó đấy, không chết em. Nó dặn em rồi, em lại lỡ miệng nói với chị." Ông Vượng ngồi trong toilet vô tình nghe được câu chuyện về mình thì bàng hoàng cả người. Trấn tĩnh lại, ông xả nước rửa tay e hèm. Ông đi nhanh qua chỗ hai chị em họ. Hai người họ đưa mắt nhìn nhau. Chết rồi, không biết ông Vượng có nghe thấy không? Trong lòng ông Vượng sục sôi bao câu hỏi. Sao Hòa lại làm vậy? Sao Hòa lừa dối ông? Sao Hòa làm phá thai mà lại gạt ông bị sảy vậy nhỉ? Là thai trai. Đầu óc ông ong ong, chẳng còn nghe thấy mọi người trong gia đình Hòa trò chuyện. Ông cố trấn tĩnh để về đến nhà hỏi Hòa cho ra lẽ. Về đến nhà, cho được cái xe máy vào trong, ông Vượng mặt đỏ gay, giọng cũng gay gắt hỏi Hòa. "Cô Hòa, cô trả lời tôi đi. Sao cô lại làm vậy? Sao cô đi phá thai mà bảo tôi là sảy thai?" Hòa đang đi lấy quần áo chuẩn bị tắm, chợt sững người lại. Cô chột dạ và vờ ngơ ngác. Sao? Sao anh? Có chuyện gì vậy?" Ông Vượng quát lên. "Tôi biết hết rồi, cô đừng có mà nói dối nữa. Cô nói đi, sao cô tự ý đi phá thai, lại nói với tôi là bị sảy? Là sao? Là sao hả?" Hòa tái mặt. Sao ông ấy biết nhỉ? Bác sĩ kia là ông không quen rồi. Chẳng nhẽ cái Thúy phản bội mình nói cho ông biết. Bạn với bè thế này đây. Thấy Hòa im lặng, ông Vượng cởi quần áo, đập chan chát vào tường nhà. "Tôi chiều cô như vậy chưa đủ sao? Tôi thật lòng thật dạ với cô, mà cô còn lừa dối tôi, không muốn có con với tôi. Hay là cô chê tôi già, cô có người khác, cô trả lời đi." Hòa đỏ mặt lý nhí. "Không, em không có ai, em chỉ có mình anh thôi." Ông Vượng càng quát to hơn. "Thế sao? Thế sao cô tự ý đi phá thai mà lại nói với tôi là sảy? Đồ giả dối, đồ lừa đảo." Hòa bị ông Vượng dồn vào chân tường với những lời lẽ nóng nảy buộc tội. Không làm chủ được ý nghĩ, cảm xúc của mình khi bị người khác kích động, công kích. Hòa cũng nóng bừng khí thế lên. "Tôi mà nói cho ông biết, liệu ông có cho tôi làm không? Tôi chữa đẻ nghén ngẩm vật vã, một mình ông có biết đâu tôi khó chịu như thế nào. Đấy, cô thừa nhận rồi nhá. Tôi có để cô thiếu cái gì đâu, sao cô không bảo tôi? Tôi bảo ông thì ông cũng có chịu đựng cho tôi được hay không? Ông già rồi, có khỏe mãi để chăm vợ con được không? Cô là đồ đàn bà ích kỷ, chỉ biết mỗi đến bản thân mình, không biết nghĩ đến cảm xúc của người khác. Cô có biết cô làm vậy là lừa dối, xúc phạm tôi lắm không? Ông bảo tôi ích kỷ, ông còn ích kỷ bằng hai ấy. Vừa muốn tôi làm ô xin không công, vừa muốn tôi làm máy đẻ. Ông để tôi nằm một mình chịu đựng, có đoái hoài gì đến tôi đâu. Cô là một con đĩ dâm đãng. Ở nước ngoài, trong nước, cô đã qua tay bao nhiêu người, tôi đã không để ý. Nhìn mặt cô cũng hiền lành tội nghiệp, mà bản tính của cô vẫn xấu xa, không sửa được à? Cô cút. Cho cô nốt tối nay, thu dọn quần áo đồ dùng của cô khỏi nhà tôi ngay. Tôi không cần người đàn bà như cô nữa." Hòa cũng nhảy trộm lên không kém. "Được rồi, là ông đuổi tôi, rồi xem ông có tìm được người phụ nữ cố xưa như vợ ông nữa hay không. Hóa ra ông chỉ xem vì con trai nối dõi, chứ yêu thương hay cần gì tôi đâu.
người đàn bà như cô thì không hiểu hết là phải rồi. Lời qua tiếng lại, ông Vượng và Hòa cãi nhau suốt đêm. Sáng hôm sau Hòa mang quần áo, lấy xe của ông Vượng mua cho bỏ đi. Sáng ông Vượng mệt, ngủ thiếp đi không biết gì hết. Sáng sớm, Hòa đã có mặt tại nhà con bạn Thúy. Thấy tiếng Hòa gọi cửa, Thúy đã chột dạ rồi. Thúy nhớ lại tối qua lúc nói chuyện với chị dâu Hòa, thấy ông Vượng trong toilet đi ra, Thúy đã lo. Thúy mở cửa thấy Hòa, xe chở vali quần áo, mặt mũi phờ phạc, mếu máo. Thúy ơi, mày hại tao rồi. Thúy mở rộng cửa. Mày cho xe vào trong nhà, có chuyện gì rồi nói sau. Ông xã tao chở đoàn đi du lịch đi chơi mấy hôm, chỉ có tao với con lớn ở nhà. Nó giờ đi học, đứa nhỏ bà nội đón sang chơi bà rồi. Vậy mày cho tao tá túc ít bữa. Ông Vượng, ông ấy đuổi tao. Tao không ngờ có cơ sự này. Tao cứ tưởng ông mê tao lắm, vì tao bỏ con mà ông ấy đuổi tao vậy. Tao cũng không hiểu mày luôn ấy. Mày vẫn thích ở với ông Vượng, sao không để cho ông ấy một đứa, đã có thai rồi còn. Tao cũng chán ông rồi. Chẳng qua là tao chưa tìm được người nào hơn ông thôi. Ông ấy điều kiện tốt thế, nhà chỉ có 2 vợ chồng son, không phải lo ăn lo mặc sắm sửa. Mày còn đòi hỏi cái gì? Mày không hiểu được đâu. Lấy người không cùng lứa tuổi lệch pha lắm. Tao xó mãi chả vừa, buồn lắm. Rồi Hòa còn kể lể con cả con kê các kiểu. Ông Vượng thế này, ông Vượng thế kia. Hôm nay tao làm ca chiều, tao chạy ù ra chợ mua cái gì ngon, trưa nay mình ăn. Thôi không phải khách sáo đâu, có gì ăn nấy. Mấy hôm vừa rồi tao ăn cỗ đám cưới đứa cháu con ông anh, toàn chất đạm, vẫn còn bí bích đây. Hai con bạn được ngày tâm sự trên trời dưới đất không hết chuyện. Chợt Thúy nói: Nếu ông Vượng bỏ mày, hay tao làm mối cho mày anh trai, con ông bác nhà tao ngoài Quảng Ninh ấy. Ông ấy lái xe bỏ vợ vì vợ ngoại tình. Ông ấy cũng đi suốt mà. Ông ấy to cao trẻ khỏe, hơn mình có 2-3 tuổi thôi. Nhà cửa đầy đủ, một con gái vợ nuôi. Hòa thấy giới thiệu vậy mắt sáng lên. Ok, nếu được như thế thì tốt quá, mày xúc tiến đi. Đằng nào ông Vượng cũng đuổi tao ra khỏi nhà rồi. Lần này tao sẽ cho ông ấy sáng mắt ra. Vậy chốt. 2-3 hôm nữa ông về cùng với chồng tao, tao giới thiệu cho mày. Hai đứa giơ 2 bàn tay đập cái chát vào nhau, rồi cùng cười phá lên phấn khích. Ở nhà Thúy hôm trước thì hôm sau, Hòa bảo Thúy: Con gái tao lấy chồng Thúy ạ. Lấy đúng vào lúc tao lỡ dở thế này mới khổ chứ. Thằng chồng cũ nó điện cho tao, nó bảo nó chỉ thông báo để cho tao biết thôi, chứ tao không có quyền gì trong đám cưới này. Vợ chồng nó sẽ đứng lên tổ chức, vợ nó sẽ là mẹ vợ thay tao. Thằng chồng cũ bảo vì vợ nó nuôi dưỡng trông nom con từ bé đến lớn nên có quyền. Thế mày không về thăm con bé à? Hòa ngẫm nghĩ nói: Tao ngại về cái nhà đấy lắm. Tao gọi điện hẹn gặp con bé rồi. Con bé nó cũng thương tao lắm. Tao bảo tặng nó 2 chỉ vàng đang đeo tay này, mừng đám cưới nó, mà nó bảo con không lấy của mẹ đâu, hai bên gia đình lo cho con đầy đủ rồi, mẹ không cần phải lo cho con nữa. Con lấy chồng rồi làm việc bên Hà Nam, mẹ có đi đưa con về nhà chồng không ạ? Sau này có việc gì mẹ gọi cho chúng con, đừng ngại, con vẫn là con của mẹ. Con bé ngoan và biết nghĩ cho mẹ thế. Chợt nghĩ thế nào Thúy lại nói tiếp: Không biết bên chồng cũ của mày có ai xui nó là đừng lấy cái gì của mẹ đẻ, nên con bé nói thế không nữa? Không ai xui đâu, là nó ngoan nó tự nói thế thôi. Thế mày có đi dự đám cưới con gái mày không? Có đưa nó về nhà chồng không? Tao còn đang nghĩ đây, đến đám cưới con gái tao không có danh phận gì. Con vợ thằng chồng cũ tao, nó làm hết phần việc của tao rồi. Tao đến đấy để xem chúng nó diễn, ngứa mắt ức chết mất. Rồi hàng xóm láng giềng họ nhòm ngó nói ra nói vào. Có khi tao giả bận không đến, rồi tao đến thăm nhà con gái con rể sau vậy. Thì mày cứ nghĩ kỹ đi, xem kiểu nào mày vừa có con mà không phải đụng chạm đến bên nhà chồng cũ của mày. Đúng là số tao hồng nhan bạc mệnh mà. Bạc cái gì? Bạc cái con khỉ ấy. Ai bảo tao là bạn mày, tao phải đứng về phía mày đây này. Ngày Hòa gặp Kiên, anh họ Thúy, lái xe nhà hiện ở Quảng Ninh cũng đến. Bữa ăn gặp được Thúy và Hòa tổ chức công phu. Mọi sắp đặt đã được Thúy giới thiệu, rào trước đón sau, từ trước với người anh họ. Mọi lợi thế ưu điểm tốt của Hòa được Thúy giới thiệu với người anh họ thật hoàn hảo. Hòa nhìn Kiên thật đúng với người trong mộng của mình.
Trẻ trung, cao lớn khỏe mạnh, đầy sức sống. Giọng nói cũng vang, điệu cười đầy sảng khoái. Mới gặp Kiên lần đầu, Hòa bị cuốn hút hết bởi ánh nhìn, điệu bộ, phong thái của Kiên. Hòa thấy Kiên đúng kiểu đàn ông mạnh mẽ, phong trần, va chạm với nhiều người trong xã hội nên dạn dĩ. Trước Kiên, Hòa thấy mình thật nhỏ bé, dại khờ. Kiên được giới thiệu từ trước, giờ nhìn Hòa thấy thật nhỏ bé, đáng thương, cần được che chở. Trông cô ấy cũng dịu dàng hiền thục, có vẻ đảm đang trong việc nội trợ, bếp núc, nhà cửa. Khi Thúy hỏi Kiên thấy thế nào thì được Kiên trả lời: anh đang có hẹn chở đoàn khách thăm du lịch mấy ngày nữa. Xong đợt này anh sẽ đón Hòa ra Quảng Ninh chơi một chuyến, cho biết nhà biết cửa, cho gần gũi, biết thêm tính cách của nhau. Giờ trước mắt anh và Hòa liên lạc với nhau qua điện thoại mỗi ngày đã. Thúy thông báo kết quả cho Hòa biết. Hòa vui lắm, cười bảo Thúy: vụ này tao nhờ cả vào bà mối mát tay là mày đấy. Mày ra Quảng Ninh ở, sau này vợ chồng con cái tao đi du lịch Quảng Ninh, ra tắm mát ở bãi cháy, đã có trạm đón tiếp nhà mày rồi. Thôi, tao phải về nhà bố tao mấy hôm chơi đây. Con gái tao cưới xong rồi, nó hẹn dẫn chồng mới cưới của nó về thăm nhà ông ngoại và mẹ đẻ. Cảm ơn mày nhé, hẹn gặp lại. Hòa về nhà bố đẻ đón con gái con rể lên chơi. Nhìn con gái con rể đẹp đôi, Hòa cũng mừng thầm. Con rể Hòa trông cũng hiền lành, công ăn việc làm ổn định, yêu thương con gái Hòa. Thấy bảo gia đình con rể cũng ổn, bố mẹ đều là công chức nhà nước đã về hưu, lương lậu đủ sống. Con gái về đấy trước mắt và sau này cũng không phải lo cho bố mẹ chồng, lại còn nhờ được bố mẹ chồng trông nom con cái để đi làm. Vậy là nó cũng chẳng phải nhờ đến Hòa trông cháu nữa. Con rể Hòa chắc cũng được vợ nói về tình cảnh của mẹ, nên con rể nói với mẹ vợ: mấy ngày nữa nghỉ, vợ chồng con mời mẹ sang bên nhà con chơi. Nếu cần việc gì mẹ cứ gọi cho vợ chồng con ạ. Hòa nghe nói thế cũng hởi lòng hởi dạ. Về chơi mà vợ chồng nó còn mua bao nhiêu đồ biếu ông ngoại với mẹ. Con cái thế này là biết nghĩ và có hiếu lắm đây. Thấy con gái mình về chơi nhà cũng lâu lâu, lần này không thấy ông Vượng đi cùng. Bố Hòa hỏi thì Hòa trả lời: con với ông ấy đang giận nhau bố ạ. Cái gì? Giận nhau về chuyện gì? Vì nhiều chuyện lắm, bố không biết được đâu ạ. Lần này có khi con bỏ ông Vượng ra Quảng Ninh lấy chồng bố ạ. Bố Hòa tuy bị tai biến liệt nửa người, giờ vẫn tập chống gậy đi lại được, đầu óc cũng còn tỉnh táo, minh mẫn. Lấy ông Vượng điều kiện tốt như vậy, con còn đòi hỏi gì nữa mà bỏ ông? Có nhiều chuyện phức tạp lắm bố ạ, không biết được đâu. Bố cứ chăm lo sức khỏe, con đỡ phải lo lắng cho bố là tốt lắm rồi. Còn việc của con bố không cần phải lo nữa đâu, con tự giải quyết được ạ. Thì đấy, từ ngày mẹ chị mất, mọi việc riêng của chị toàn tự chị quyết đấy thôi. Chị bảo tôi là sướng khổ chị chịu. Lần nào tôi cũng tưởng chị ổn rồi mà có ổn đâu. Giờ chị lại bảo bỏ ông Vượng đi lấy chồng Quảng Ninh, là 3 đời chồng đấy. Ở cái đất này có người đàn bà nào lấy chồng nhiều như vậy đâu. Họ chỉ có một chồng, xấu tốt gì cũng là chồng mình. Mình lấy rồi thì phải chịu, có ai như chị đâu. Hòa bỗng bực tức. Ô hay, bố nói con như thế như người ngoài ấy. Con là con gái bố đấy, bố biết không? Bố không đứng về phía con, bênh con lại còn ruồng rẫy con. Người ngoài họ cũng không ai nói với con như bố đâu. Người ngoài họ không nói thẳng vào mặt chị như bố chị, vì không phải việc của họ. Rồi họ sợ chị chửi vì những chuyện bới móc không đâu. Họ còn mải làm mải ăn, mải lo cho gia đình họ nữa. Nhưng họ cười, họ nói sau lưng, sao mà chị biết được? Hay lại đến tai lão già ở nhà này nghĩ ngợi hộ chị? Bố hay gì? Kệ họ, ai họ nói xấu sau lưng mình thì để lên đít mà ngồi, không thèm chấp. Có giỏi thì nói thẳng trước mặt con đây này, con chửi cho vỡ mặt. Mà suy nghĩ của bố cũng là suy nghĩ cổ điển, ở làng quê lỗi thời rồi. Giờ thời đại mới, đàn bà con gái họ không chịu cam phận như trước nữa đâu. Còn đi Đài Loan con thấy ở bên đấy họ sống thoáng hơn bên mình nhiều. Cái gì? Bên Đài Loan? Mặc mẹ bên Đài Loan, sao chị không ở bên đấy mà sống, còn về Việt Nam làm gì? Ở đây không có cái kiểu đấy đâu. Ai cũng như chị thì có mà loạn à? Sống không có tôn tư trật tự gì hết, lại còn đổ thừa cho thời đại với chẳng mở cửa. Thôi thôi, bố đi nghỉ đi cho đỡ mệt, không lại ốm ra thì khổ. Chị không phải lo cho tôi, chị cứ lo tốt phần của chị là tôi khỏe, tôi vui rồi. Về phần ông Vượng, từ hôm nổi nóng đuổi Hòa đi,
Ông tự thấy mình nóng quá. Gần 1 tuần sau, ông nguôi dịu dần. Ông nhớ Hòa, gọi điện cho cô mấy lần mà cô không thèm bắt máy. Người đâu mà giận dai thế. Hòa có nhận được mấy chục cuộc gọi của ông Vượng. Hòa thừa biết ông làm lành, nhưng Hòa đang có mối của Thúy với anh Kiên lái xe rồi. Mấy bữa nay Hòa còn mãi đợi tin nhắn và trả lời tin nhắn của anh Kiên. Sáng anh gửi nhãn chúc ngày mới cho Hòa, tối gửi nhãn chúc ngủ ngon. Trong ngày rảnh lúc nào là anh gọi Zalo, nói chuyện trên camera, cho Hòa nhìn thấy là anh đang làm gì. Hòa còn đang mãi chú tâm vào anh để trả lời tin nhắn cho thật hay, nói chuyện với anh sao cho thật êm ái, gần gũi, dễ thương. Mà lúc đi khỏi nhà ông Vượng, Hòa chỉ mang hết số quần áo tư trang của Hòa, mang trên cái xe máy để đi, còn chìa khóa tủ hàng, quầy quần áo Hòa để trong túi treo ở nhà, quên có mang đi đâu. Cũng may tiền hàng cuối tháng thu về chưa đi lấy hàng, Hòa mang theo hết để tiêu. Anh Kiên bảo xong lần chở khách này, anh sẽ vào đón Hòa ra Quảng Ninh, đến nhà anh ấy chơi, nếu thuận buồm xuôi gió ở luôn đấy với anh. Hay thật, cứ mỗi lần đón nhận một tình yêu mới, Hòa lại thấy vui, yêu đời phơi phới. Lần nào cũng như mới mẻ như lần đầu vậy. Những mối tình cũ lùi vào dĩ vãng, chẳng còn mảy may những bận tâm. Hòa thấy mình thật may mắn, sống như mình mới đáng sống chứ. Đâu như con Thúy, bạn mình, suốt ngày cắm mặt vào gia đình, lo cho chồng cho con, rồi con nó lớn, nó có cánh nó bay đi, lại lo giữ chồng. Không chồng ra ngoài nhiều cái mới mẻ, tươi mới lại hấp dẫn rồi đi mất. Thế có khổ không? Cứ như Hòa chẳng phải lo giữ ai, mà cái con Thúy ấy xinh xắn chứ có kém cỏi gì ai. Sang bên Đài Loan có anh Đại thích cứ theo nó suốt, thế mà chỉ chăm chăm lo kiếm tiền nhiều gửi về cho gia đình, chẳng dám ăn chơi hú hí gì cả. Chỉ nhanh nhanh chóng chóng về Việt Nam với chồng con, được tí tiền thì xây dựng nhà cửa hết. Giờ lại làm vập mặt ra, người gầy đen như xác ve, suốt ngày vì làm thêm giờ, tăng ca để thu nhập. Thôi kệ nó, dù sao Thúy cũng rất tốt với mình, đấy là sự lựa chọn của Thúy. Mai anh Kiên đã đến đón mình đi Quảng Ninh chơi rồi. Buổi tối trước hôm Kiên đón Hòa, Hòa ra nhà Thúy ngủ. Hòa không muốn Kiên vào nhà Hòa, sợ gặp bố Hòa. Bố Hòa có lời lẽ không phải với cả hai. Kiên đến nhà Thúy đón Hòa đi. Thúy cũng đã chống chế hộ Hòa, nói với Kiên là mẹ Hòa mất rồi, bố Hòa thì bị tai biến, liệt nửa người. Hai anh trai đã có gia đình riêng. Quyết định là ở Hòa, cứ coi như Hòa đi chơi một chuyến. Nếu mọi việc tốt đẹp, hai người sẽ về báo cáo gia đình Hòa sau cũng được. Hòa cũng xin phép bố đi chơi rồi. Hòa hôm nay trang điểm đậm nét hơn mọi ngày vì đi đường xa. Cô mặc chiếc váy hoa nền nã, với form người cân đối, nét mặt hài hòa. Trông Hòa vẫn trẻ trung, ưa nhìn. Kiên hôm nay khỏe khoắn, trong bộ giản di, chiếc mũ lưỡi chai cùng màu, ôm gọn khuôn mặt chữ điển vuông vức. Trông anh như người lính Mỹ cao to điển trai trong phim truyền hình vậy. Thúy nhìn họ thấy thật đẹp đôi, vừa trang lứa. Cô cũng muốn bạn mình tìm đến bến đỗ bình yên bên người anh họ. Tiễn Hòa lên xe, Thúy vẫy tay chào, còn nói với theo: nhớ gọi điện về Buôn Dư Lê với tao đi nhá Hòa. Anh nhớ chăm sóc bạn em chu đáo đấy. Hòa thò tay ra cửa kính xe, giơ tay vẫy chào vợ chồng Thúy. Trông Hòa lúc này thật rạng ngời hạnh phúc. Từ hôm Hòa theo Kiên ra Quảng Ninh, tối nào cũng điện về khoe với Thúy: Quảng Ninh có nhiều danh lam thắng cảnh đẹp lắm Thúy ơi. Kiên cho Hòa đi bãi cháy chơi này. Bãi cát sạch sẽ trải dài, sóng nhẹ hiền hòa, nước biển xanh sạch hơn đứt ở Đồng Châu, Cồn Vành, Tiền Hải, Thái Bình nhà mình nhiều. Ít nữa Kiên bảo lại cho tao đi ra tiếp Vịnh Hạ Long, ra riêng sẽ đi khu du lịch danh lam thắng cảnh Yên Tử, rồi chùa Ba Vàng. Hòa cũng đi thăm các chợ ở Quảng Ninh, có nhiều chợ hải sản nổi tiếng lắm. Tao thích mấy khu chợ bán đồ lưu niệm, mỹ phẩm, quần áo ở Quảng Ninh. Tao cũng rất thích có một suất bán hàng ở trong chợ đấy. Nhà Kiên xây 2 tầng nhưng còn mới, gọn gàng, kiên cố. Đồ đạc cũng đầy đủ, không thiếu thứ gì. Một hôm Hòa khoe: hôm nay tao được Kiên dẫn về nhà thăm bố mẹ. Tao thấy hai bác tiếp tao có vẻ không nhiệt tình lắm, dò xét lắm. Tao cũng không kể chuyện tao với ông Vượng, chỉ kể chuyện chồng đầu đi Đài Loan rồi về. Thì tao giới thiệu cho mày anh Kiên,
Tao cũng giấu có kể chuyện mày với ông Vượng đâu. Sau này ở lâu hiểu tính nhau thì nói sau. Cũng có thể quên được thì quên luôn đi. Anh Kiên bị vợ ngoại tình nên mới bỏ vợ. Kể thêm mày ở với ông Vượng nữa, không biết mô tê gì làm anh Kiên khiếp, không dám tới nữa thì hay. Hôm chủ nhật vừa rồi Hòa gọi điện về nói chuyện với Thúy. Tao toàn ở nhà làm nội trợ thôi Thúy ạ. Anh Kiên cũng dễ ăn. Tao nấu anh chẳng chê món nào, ăn khỏe lắm. Mấy hôm nay anh lại có khách, là lái xe đường dài nên vắng nhà luôn. Ở đây tao chẳng quen ai, suốt ngày ở trong nhà cũng buồn. Sau này ở với anh, tao cũng tính ra chợ bán hàng cho đỡ buồn, lại có thêm thu nhập. Lái xe bây giờ thu nhập không được như ngày trước. Hòa cười hinh hích kể. Công nhận ở với người trẻ khỏe sướng lắm Thúy ạ. Đêm tao nằm cuộn tròn trong lòng Kiên như con mèo con. Kiên làm việc đàn ông thì hăng hái, cuồng nhiệt, khác xa với ông Vượng. Thúy ngáp sái cả quai hàm. Mày rảnh rỗi nên ham hố chuyện đó, chứ nếu cứ như tao thì chỉ thèm ngủ thôi. Chồng nó bắt phải làm chuyện đó cũng chỉ như nghĩa vụ thôi. Thúy nghe Hòa kể lể cứ suốt, mắt buồn ngủ díp lại vì làm tăng ca. Hòa bảo, ông Vượng đợt trước gọi cho Hòa suốt, Hòa không nghe máy vì không biết nói gì. Giờ Hòa chặn số không liên lạc của ông không làm phiền Hòa được nữa. Không biết ông có mò xuống nhà tao không Thúy nhỉ? À có đấy. Ông Vượng tìm xuống nhà mày, nói chuyện với bố mày. Bố mày cho địa chỉ, ông còn đến cả nhà tao nữa. Ông Vượng hỏi tao là mày có ở đây không? Tao bảo không, ông còn lo cho mày đấy. Ông còn hỏi, vậy Thúy có biết Hòa đi đâu không? Chẳng ai ngu như tao. Tao xin lỗi vì mày không dặn trước, là tao nảy số chậm. Với lại ông đến đường đột hỏi dồn nên tao bảo, cái Hòa nó ra Quảng Ninh chơi với bạn rồi. Ông hỏi dồn, thế bạn nào? Tao mới lúng túng bảo, à là mấy đứa bạn cũ thôi. Nếu bao giờ Hòa về Thúy gọi cho tôi. Hòa thay số hay sao? Tôi gọi không được. Tao bảo vâng. Hòa trách bạn, Mày là chúa hay lấp tấp, cứ bảo với ông Vượng là em không biết là xong. Thì tao nói xong mới biết là ngu mày ạ. Chủ nhật này Kiên chở Hòa ra Thái Bình vào nhà Thúy. Hai người tay xách nách mang bao nhiêu đồ. Kiên bảo với vợ chồng Hòa, hôm nay mình phải liên hoan một bữa ra trò. Hải sản Quảng Ninh anh mua rồi, em cầm chỗ tiền này ra chợ mua gia vị rượu gì hay gì thì mua thêm. Bữa cơm có cả nhà Thúy thật vui. Đến tối để cho chồng Thúy nói chuyện, uống rượu với Kiên. Hòa rủ Thúy đem đồ sang nhà bố Hòa. Hòa có rủ Kiên sang nhưng Kiên bảo, hai anh em cứ sang trước, anh sẽ sang sau. Giờ rượu ngả say rồi, chỉ buồn ngủ. Lúc hai cô ở nhà bố Hòa về thì hai ông đã rượu say ngủ tít. Sáng hôm sau Kiên dậy sớm chào vợ chồng Thúy. Hòa ra tiễn Kiên. Kiên nói với Hòa có cả vợ chồng Thúy ở đấy. Anh về chuyến này bàn với bố mẹ. Bố mẹ đồng ý là sẽ đến nhà em lễ lạn hỏi bố em đàng hoàng, rồi đón em về ở hẳn với anh. Hòa tần ngần, dạ vâng. Thúy mau mồm miệng, Hòa ở nhà anh Kiên cũng được hơn tháng rồi nhỉ? Cũng được bằng đấy ngày, nhưng mà anh Kiên là cái chân đi. Hòa lưu luyến cùng vợ chồng Thúy tiễn Kiên lên xe. Hòa từ nhà Thúy về bố ở đợi Kiên. Dạo này chẳng thấy Kiên gửi thiệp chúc sáng tối như trước nữa. Hay Kiên bận nhỉ? Cô gọi điện cho Kiên. Thỉnh thoảng Kiên mới cầm máy nói, anh đang đi không nói chuyện được. Tối vừa rồi cô gọi, Kiên bảo anh đang thuyết phục bố mẹ. Hòa bảo, anh là chính cơ mà, anh đã trưởng thành rồi. Kiên gắt lên, được rồi, từ từ rồi tính. Xong Kiên cúp máy, để lại cho Hòa nỗi bực tức ghen tuông. Hay anh ta có cô nào khác hơn mình nhỉ? Anh ta trẻ, dễ tìm lắm chứ. Thực ra thì Thúy đã biết hết mọi chuyện. Thúy không dám nói cho Hòa biết, sợ Hòa sốc. Thôi cứ để từ từ. Tối hôm Kiên ngồi uống rượu say với chồng Thúy. Kiên đã tâm sự, chú ạ, anh thấy cái cô Hòa này, cô ấy còn quá hơn con vợ cũ của anh. Cái gì cũng đòi hỏi, cái gì cũng thích, cái gì cũng muốn. Mà cô ấy muốn thì cô ấy tự bỏ tiền ra mà mua đi, lại cứ bắt người khác phải chi. Chưa là gì của nhau mà đòi nào anh mua cho em một quầy bán hàng trong chợ, giày dép quần áo nữ trang các kiểu, lại còn các khoản đòi hỏi về thể xác. Trên cơ vợ cũ anh. Chồng Thúy rượu vào rồi ngồi nghe thích chí, vỗ tay đôm đốp vào đùi cười ha hả. Kiên tiếp, không biết sang bên Đài Loan
Hòa làm gì mà xăm mấy hình ở vùng kín, anh cũng chịu trang hiểu nổi. Ông bà già nhà anh không ưa Hòa, bảo là cô ấy sao sao ấy, có gì không thật. Anh nói thật với chú, anh không thích nữa đâu. Cho anh cảm ơn vợ chồng chú đã nhiệt tình, nhưng thực tình anh muốn rút. Đấy, chồng Thúy đã kể lại với Thúy như thế. Hôm qua Hòa sang chơi với Thúy, Thúy có phàn nàn chuyện anh Kiên giờ nhạt nhẽo, không còn nhiệt tình với Hòa như lúc trước. Thúy cũng chỉ biết an ủi Hòa. Thôi, cái gì nó đến thì nó đến, cái gì nó đi thì nó đi. Mày cũng đừng nghĩ ngợi nhiều cho ốm ra. Tao thấy thần sắc mày không được tốt lắm đâu, gầy đi đấy. Mặt mũi hốc hác, mắt thâm quầng. Tại đợt này tao không ăn không ngủ được, thấy người cứ mệt mệt. Hòa cũng tự cảm thấy đợt này mình suy sụp thật. Hòa đang thấy thích Kiên, những tưởng Kiên sẽ là biến đỗ cuối cùng, nên tập trung hết tâm tư tình cảm vào cuộc tình này. Vậy mà Kiên thì lúc gần lúc xa, lúc tình cảm, lúc thờ ơ lạnh lùng. Khi Hòa ở chung một nhà với Kiên, cũng chẳng có cảm giác an tâm, cứ thấy cuộc tình với Kiên thật mong manh dễ tuột. Chỉ có Hòa là người muốn níu giữ, xây dựng, phát triển. Vậy mà không được, càng níu càng giữ, Hòa càng thấy mỏi mệt. Thả tuột Hòa không cam tâm. Bây giờ ở xa thế này, có muốn hay không Hòa cũng chẳng thể làm gì được. Hàng đêm Hòa không ngủ được, nhắn tin cho Kiên thật dài, thật thống thiết, mủi mẫn. Anh yêu thương, anh xa nhớ, em nhớ anh thật nhiều. Hòa chưa phải làm như thế với ai, thế mà với Kiên, Hòa đã khóc hết nước mắt, nức nở tâm can để viết lên những dòng đó. Tự Hòa cũng cảm thấy tình yêu của Hòa lúc này trỗi dậy thật tha thiết, mãnh liệt. Hòa tưởng tượng, nếu mình lấy Kiên, mình sẽ làm cho Kiên tất cả. Nhưng đó chỉ là tình cảm đang cuộn như sóng dâng trào trong lòng Hòa. Còn Kiên vẫn im lặng. Đợt này Hòa đợi Kiên nên chẳng làm được việc gì, người lúc nào cũng bần thần. Mọi tâm can Hòa hướng cả về Kiên, ngày cũng như đêm. Rồi một hôm Hòa nhận thông báo tin nhắn của Kiên. Hòa mở máy, chỉ vẻn vẹn mấy chữ mà làm Hòa chết lặng người. Anh xin lỗi em, anh không thể đến đón em được như đã hứa. Vì nhiều lẽ, chúc em mạnh khỏe và may mắn. Thật lòng xin lỗi em. Đọc xong mấy dòng chữ mà tâm can Hòa muốn gào thét lên, muốn giơ tay đập vỡ chiếc điện thoại như bản tính nóng này của Hòa. Nếu có Kiên ở đây, Hòa muốn xông vào mà đấm mà chửi quá. Hòa không cam tâm đâu, thế mà giờ Hòa phải nén lòng, chịu nỗi ấm ức đang vò xé tâm can này. Đúng như cái cách Hòa phải sống ôn hòa, khép nép để lấy lòng Kiên những ngày qua. Ôi, cảm giác thật là đè nén, khó chịu. Giờ đây chính bản thân Hòa cũng không biết cảm giác mình đang yêu Kiên mà không được Kiên yêu lại, hay là cảm giác bẽ bàng của người bị thua cuộc trong chuyện tình này. Chỉ tiếc là Hòa không được tung hê mà chửi cho thỏa cơn giận tâm cam. Rồi Hòa thấy Hòa vẫn còn một phao cứu sinh mà cả tháng nay Hòa mãi chú tâm vào một người không để ý tới, ông Vượng. Đúng rồi, ông Vượng gọi điện cho Hòa đi tìm Hòa, vậy là muốn làm lành với Hòa. Hòa đã có cách đánh đòn tâm lý với ông Vượng. Ông Vượng vậy nhưng hay cảm động, mềm lòng khi Hòa xin lỗi lắm. Nghĩ là làm ngay, Hòa mở khóa chặn cuộc gọi tin nhắn số ông Vượng ra. Hòa định bụng sẽ chuyển hết những lời lẽ thống thiết hàng đêm nhắn cho Kiên trên Zalo sang bên Zalo ông Vượng. Hòa sửa chữa lại một số chỗ cho phù hợp với bối cảnh của mình cho ông Vượng, rồi cứ thế chuyển dần sang cho ông Vượng. Hòa lại thấy vui vui, đọc những dòng này Kiên vô cảm, nhưng ông Vượng sẽ cảm động mùi lòng cho mà xem. Đúng như dự đoán của Hòa, hôm sau sáng dậy, Hòa đã nhận được cuộc gọi của ông Vượng. Alo, Hòa đấy có phải không em? Anh đã xem hết những dòng tin em nhắn cho anh rồi. Anh đã thấy hết những nhức nhối về nỗi lòng của em, nghĩ về anh trong tháng qua. Sao em gan thế, không gọi cho anh, lại cứ viết để vậy? Anh cũng rất nhớ em, anh xuống luôn với em nhé. Ôi sướng quá. Hòa ôm chặt điện thoại vào ngực đến nghẹt thở. Cá đã cắn câu rồi, biết ngay là ông Vượng sẽ cảm động mà. Alo, sao em không trả lời anh vậy? Hòa nén lại cảm xúc vui mừng, nhẹ nhàng nhỏ nhẹ nói.
Dạ vâng, anh xuống rồi mình nói chuyện nhiều nhé. Hòa như nhảy cẫng lên trong lòng. Cô phải đi tắm, thay bộ đồ bắt mắt, trang điểm nhẹ nhàng, cuốn hút, vừa tỏ được nỗi buồn thiếu thốn. Có như thế ông Vượng sẽ càng thương cô. Hi hi, có thế chứ. Khi ông Vượng đã ngồi yên vị cho bàn nước nhà Hòa, xoay xoay chén trà nóng trong lòng bàn tay, Hòa vừa rót mời. Hai người nhìn nhau. Anh thấy em dạo này gầy quá. Hòa nhìn ông Vượng cũng thấy gầy đi nhiều. Râu ria lởm chởm nói, anh cũng gầy đi nhiều. Cô chớp mắt mỉm cười nhìn ông ra chiều gần gũi, âu yếm, thân thương. Ông Vượng những muốn ôm chầm lấy dáng người nhỏ bé, yếu mềm kia để thỏa lòng nhớ nhung mà không dám, vì đang ban ngày ban mặt ở nhà Hòa. Hòa tự ý phá thai không bàn với ông giận run người. Ông đã đuổi Hòa ra khỏi nhà, Hòa cũng đã ương bướng cãi lại ông cơ, nên ông mới càng nóng giận. Giả như Hòa khóc, Hòa ăn năn xin lỗi ông đi một lẽ, chắc ông cũng không đến nỗi quyết liệt thế. Đằng này ông đã nóng, Hòa lại càng bất cẩn. Những ngày không có Hòa, ông ăn không ngon, ngủ không yên. Hòa như một phần cơ thể sống của ông vậy. Ông nhớ Hòa. Ông đi chơi thể thao với bạn bè, lên Hà Nội chơi nhà con gái. Ông làm tất cả để khỏa lấp nỗi nhớ Hòa, vậy mà không sao quên được. Tối đến chập chờn trong giấc ngủ, ông lại mơ đến cô ấy. Trước ở cùng nhà với cô, ông thích nằm cái giường khác, chỉ vì Hòa còn trẻ, nhu cầu cao, lúc nào cũng đòi hỏi ông phải thế này, thế kia. Ông có tuổi phải nằm cách xa, thế cho đỡ mệt. Nhưng lúc nào cũng có hình bóng cô, có tiếng cô trong nhà như vậy, ông không thấy trống vắng. Hòa vắng nhà, ông thấy trống trải thực sự. Ông gọi cho cô không gọi được, ông nghĩ hay cô có người khác nhỉ. Rồi ông lại nghĩ, chắc không đâu, làm gì mà nhanh thế. Chắc là cô thấy ông quyết liệt vậy, là tưởng ông bỏ cô, nên cô đi chơi tìm quên đấy thôi. Con gái ông thấy ông khác lạ cứ hỏi. Ông nói chuyện lúc kín lúc hở, vậy mà nó đoán ra hết. Nó thương ông thẳng thừng bảo, vậy thì bố nên quên cô ta đi bố ạ. Nó không ở vào tâm trạng ông, làm sao nó hiểu nổi. Giờ gặp Hòa đã về nhà rồi, ông chỉ muốn nói đón luôn Hòa về ở với mình thôi. Ông hỏi Hòa, em đi chơi đâu? Sao anh gọi cho em không được? Thì em tưởng anh bỏ em xóa số, đi chơi tìm quên cho đỡ buồn. Hòa nói hai tay đan vào nhau vặn vẹo, miệng phụng phịu, mặt hơi cúi xuống, mắt chớp chớp, cử chỉ trông đến thương cảm tội nghiệp. Chợt bố Hòa từ trong buồng đi ra phòng khách, nhìn thấy dáng điệu con gái tội nghiệp vậy, bỗng ngồi phịch xuống chiếc ghế gần đấy, giơ chiếc gậy ba chạc chỉ về phía ông Vượng, sừng sộ nói một hơi, ông là đồ tồi. Ông chửi đuổi con Hòa đi thì cũng phải xuống nói cho tôi biết một câu mô tê thế nào. Ông đến hỏi nó thì đón rước tử tế, vậy ông bỏ nó, ông cũng phải có lời với tôi. Thế mới là con người tử tế nhân cách chứ. Ông làm thế tôi khinh ông. Hòa bất ngờ nhìn bố gàn. Bố, thôi, không phải vậy đâu bố. Ông Vượng cũng bất ngờ không kém. Chưa kịp chào bố Hòa thì ông đã xả tới tấp vào mặt rồi. Ông Vượng há miệng. Bác. Ông vẫn ngại khi nói chuyện xưng hô với bố Hòa. Bố Hòa đỏ gai mặt nói luôn một mạch. Giờ thì ông khỏi phải đón nó nữa. Nó sắp lấy chồng ngoài Quảng Ninh rồi, họ đang chuẩn bị lễ đón nó. Đợt vừa rồi là nó đi chơi ở ngoài Quảng Ninh với bạn trai đấy. Hòa bỗng tái mặt đi nói to lên át lời ông bố. Bố đi, bố đi sang anh cả chơi đi. Bố chẳng biết cái gì cả, sao bố lại nói như vậy? Ông Vượng nhìn Hòa sững sờ sững sốt. À thì ra vậy, cô đã kiếm được bạn trai đi chơi. Thảo nào tôi gọi cô không thèm nghe máy. Thế sao cô vẫn có những lời lẽ nhớ thương tha thiết viết cho tôi? Trời ơi! Ông Vượng cảm thấy như người quay cuồng choáng váng, không làm chủ được bản thân. Hòa nhìn ông van lơn. Không phải vậy đâu anh. Anh ở đây ăn trưa, nghe em giải thích đã. Còn ăn uống được cái nỗi gì? Thôi, chào bố con cô tôi về. Ông đi nhanh ra cửa mà cảm giác như người không có trọng lượng, sợ mình lái xe mất kiểm soát. Đến một quán nước ven đường, ông ngồi nghỉ cho bình tĩnh lại rồi đi tiếp về nhà. Chỉ còn hai bố con Hòa. Khi ông Vượng vừa đi khỏi, Hòa gào lên khóc lóc trách cứ. Bố hại con rồi. Bố ơi là bố,
Sao bố không biết gì lại nói năng lung tung như thế? Trách cứ chán, cô lại ngồi xuống vò đầu bứt tai hậm hực lẩm bẩm. Đúng là cái độ câm hay ngóng, ngọng hay nói. Bố Hòa thấy Hòa vật vã mình mẩy vậy thì nói. Tao cũng chỉ muốn tốt cho mày thôi. Tốt, tốt cái kít ấy. Nói vậy bằng 10 phụ nhau. Ô thế tao tưởng giới tạch bên Trung Quốc ấy. Tưởng cái đầu bố ấy. Mẹ bố cái con này càng ngày càng mất dạy. Thôi bố có đi không? Con sắp điên lên rồi đấy. Hòa đang những tưởng ông Vượng xuống, Hòa sẽ làm cho ông Vượng cảm động mùi lòng. Ông Vượng sẽ lại đón Hòa về. Hòa lên thành phố, lại đi bán hàng quần áo. Công việc nhàn nhã, còn ra tiền hơn đi làm công nhân vất vả. Hơn nữa Hòa sẽ chấm dứt được những ngày tháng đơn điệu sắp tới. Thế vậy mà chỉ vì một câu nói của ông bố đã phá vỡ tất cả dự định của Hòa. Hòa tức với bố quá mà không làm gì được. Không biết gì lại còn tham gia hỏng hết kế hoạch của con gái. Bây giờ biết xoay chuyển tình huống theo kiểu nào đây chứ? Ông Vượng sau bao ngày thương nhớ Hòa tha thiết, tối qua đọc được những dòng tin nhắn của Hòa, cũng tưởng Hòa nhớ thương mình lắm. Hòa cũng yêu ông, thương nhớ ông như ông yêu Hòa. Ông xuống tận nơi ngắm nhìn Hòa, thấy Hòa cũng gầy, suy sụp giống ông thương lắm. Tim ông lại ngập tràn cảm xúc yêu thương Hòa, muốn đón Hòa lên ở ngay với mình. Thế mà chỉ một câu nói của bố Hòa thôi đã làm cho tất cả những ý định, niềm tin tưởng yêu thương của ông với Hòa tan thành mây khói trong chốc lát. Hóa ra Hòa đã đi chơi với bạn trai, ra ngoài Quảng Ninh cả tháng qua, lại còn sắp lấy chồng. Vậy thì Hòa còn lừa dối ông, nhắn tin cho ông tha thiết thế để làm gì? Để làm gì nhỉ? Chắc có gì uẩn khúc đây. Con gái cả gọi điện về hỏi thăm ông, hỏi luôn chuyện Hòa dạo này thế nào. Ông đang ấm ức trong người, không có chỗ nào tâm sự giải tỏa. Tự dưng con gái khơi ra hỏi, ông kể luôn chuyện Hòa cho con gái nghe. Con gái nghe xong sồn sồn tức thay cho bố. Ý con gái hỏi, bố không được cho cô ta quay về nữa đâu đấy. Cô ta không yêu thương gì bố đâu. Cô ta lấy bố chỉ vì làm chỗ dựa cho bản thân. Bố hãy nhìn cách cô ta đối xử với bố. Rõ ràng ra đấy, có thai không muốn nuôi con, tự ý phá, không tôn trọng bản với bố. Liền một lúc đã mắc hai tội. Mắc tội với bố, người hòa chung huyết thống với cô ta. Mắc tội với chính đứa con đang tượng hình. Bố đuổi đi như vậy cũng không có gì là sai. Ở địa vị ai như người ta cũng làm như vậy, ngay cả chồng con. Còn nữa, tưởng cô ta biết ăn năn hối lỗi thì may ra, còn đường tha thứ mà cũng chẳng còn mấy tin tưởng. Thế mà cô ta vẫn lừa bố đi chơi với trai, không trả lời những lúc bố gọi, để mãi sau này chắc sao thì mới nhắn tin mời gọi bố. Lần này là dứt khoát bố không được đón cô ta về đâu đấy. Sự việc rõ rành rành ra rồi, con sẽ nhờ thằng Tuân nghiện ở đấy, nó chuyên đi đòi nợ thuê, theo dõi chồng hoặc vợ có đi nhà nghỉ hay không. Con thuê nó hỏi rõ vụ cô này. Trong lúc này bố không được nghe lời cô ta ngon ngọt đâu đấy. Con sẽ nhờ mọi người giới thiệu với bố người khác. Có thiếu gì gái đâu mà bố cứ phải để ý đến cô ta. Đấy, con gái cả ông rất quyết liệt và rõ ràng. Nó không được học hành đến nơi đến chốn như hai em, phải ra ngoài bươn trải, kinh doanh kiếm sống. Nó năng động, tháo vát, nhanh nhẹn nên đã thành công. Giờ vợ chồng nó cũng sở hữu mấy chung cư trên Hà Nội, một nhà hàng, một nhà nghỉ. Nó rất giỏi việc sai khiến, điều hành bọn dân xã hội đen. Nó nói cả ông và hai em đều nể phục hay nghe theo những ý kiến nó đưa ra. Bố biết rồi, thế nên bố về thẳng nhà, bố có đối hoài gì đến nữa đâu. Vâng, bố biết vậy là tốt rồi. Con gái ông đã thuê thằng Tuân Nghiện đến khu vực nhà Hòa. Tuân hỏi được mọi người thông tin của Hòa. Tuân Nghiện còn đi theo xe của Kiên lúc trước Hòa ở. Ảnh Kiên cũng được chụp gửi về. Ông Vượng đã biết đầy đủ những thông tin về Hòa do con gái thông báo. Ông đau xót, tim như vỡ vụn. Ông cảm giác đau xót hơn ngàn lần. Lúc vợ thân yêu của ông bỏ ông đi, rồi họ hàng lại mai mối cho ông cô nọ cô kia. Chẳng hiểu sao ông không tới gần được họ hơn. Sao ông cứ nghĩ đến Hòa trong niềm đau nhức nhối. Hòa vẫn hàng ngày nhắn tin đều đặn cho ông. Cô dùng những lời lẽ tha thiết, ăn năn, hối hận nhất. Cô gọi điện cho ông không trả lời. Lần ông tắt máy, lần ông mở máy. Cứ để Hòa nói một mình, chán tự tắt. Cứ hàng tuần trôi qua, Hòa kiên trì, kiên nhẫn nhắn tin, gọi điện tha thiết, cầu lòng thương cảm của ông. Hòa xin lỗi, hứa sẽ sửa chữa lỗi lầm.
Hòa bảo: Em biết lỗi của mình rồi. Em là đàn bà nên nghĩ thiển cận nông nổi. Giờ em mới biết anh là người thương em nhất. Còn một chút tình cảm nào với em, anh hãy mở rộng vòng tay đàn ông nhân nhượng với em đi. Em đang tự giày vò bản thân và nhớ đến anh lắm lắm. Ăn không ngon, ngủ không trọn giấc vì nghĩ đến anh đây. Có lúc Hòa nức nở mếu máo khóc lóc trong điện thoại. Ông Vượng lúc trước cũng mạnh mẽ, khí thế lắm. Nghe điều tiếng về Hòa vậy muốn dứt bỏ, không dây dưa đến cô ta nữa. Lý trí bảo ông rằng cô ta không xứng đáng với tình cảm của ông. Được các con và mọi người xung quanh vạch trần bản chất của Hòa, ngăn cản ông từ giờ đừng dính đến Hòa nữa. Ông quyết tâm rồi, vậy mà Hòa cứ hàng ngày lay động ông, làm ông mềm lòng không kiên định được. Ông lại thấy thương Hòa, thấy cô khờ dại và nông nổi, chứ không phải ghê gớm như con ông cảnh báo. Tim ông như trùng lại, rung lên những cảm giác nhớ thương về Hòa. Quên tất cả mọi chuyện Hòa đã làm cho tim ông bóp chặt dỉ máu lúc trước. Ông nói với Hòa: Được rồi, giờ là lúc em hãy lên nhà anh nói chuyện đi. Hòa vui mừng hấp tấp trong điện thoại: Vâng, em sẽ lên. Hôn anh nhiều, em yêu anh. Ông Vượng nghe những lời này của Hòa, tim lại như muốn tan chảy. Nó như một làn gió mát rượi thật dễ chịu, làm cảm xúc ông lâng lâng. Tâm hồn ông như được thăng hoa bay bổng, trao liệng như cánh diều được gió. Lời nói của Hòa lúc này cũng chẳng khác nào cơn mưa rào đầu hạ, làm mảnh đất khô cằn là ông ngấm cả. Còn Hòa câu nói cửa miệng: Hôn anh nhiều, em yêu anh. Cô nói rất trơn tru, hân hoan, nồng nhiệt khi đã đạt được cái đích của mình. Sáng hôm sau, Hòa đi xe máy lên nhà ông Vượng. Ông Vượng đã mở cửa sẵn sàng đón Hòa. Hòa dắt chiếc xe máy ông mua cho vào trong nhà. Cô khép cửa lại, người và đồ vật vẫn thân quen như lúc trước, tất cả như chào đón cô trở về. Ôm chầm lấy ông Vượng đang ngồi trên chiếc ghế dài, Hòa gục đầu vào lòng ông nức nở. Ông cũng ôm ghì lấy Hòa, mùi hương thân quen quyện vào khứu giác của ông. Cả hai thăng hoa trong cảm xúc hờn dỗi, nhớ thương, mong đợi. Lấy chiếc chìa khóa gian hàng quần áo ngoài chợ đưa cho Hòa, ông nói: Em cầm lấy chìa khóa hàng của em đi. Tiền quầy tháng ở chợ anh đã đóng cho em rồi. Xem thu xếp lại rồi lên đây bán hàng cho khuây khỏa. Hòa vui mừng cầm lấy chìa khóa gian hàng quần áo, rồi ngước cặp mắt chờ đợi. Cô hỏi ông: Thế em vẫn chưa được về đây ở với anh sao? Ông Vượng nhớ lại những lời đã hứa với con gái, với họ hàng hôm ăn giỗ. Có cả cô em dâu cách đấy mấy nhà chứng kiến là sẽ dứt khoát thôi Hòa. Thì chợt chừng lại, ông nói: Thì trước mắt đầu giờ chiều em cứ đi xe máy lên đấy bán hàng. Từ nhà em lên chợ cũng có 9-10 cây thôi. Xem tình hình thế nào, vài hôm rồi anh tính tiếp. Hòa nhõng nhẽo: Anh không nhớ không thương em sao? Nhớ, thương em anh mới gọi em lên thế này chứ. Em bỏ đi lâu vậy, mọi người đều biết. Bỗng đùng một cái về cũng không hay. Em trở lại bán hàng rồi vào đây ăn uống nghỉ ngơi, dần dần cho mọi người quen đi đã. Hòa nhớ lại chuyện mình bỏ đi Quảng Ninh cả tháng, giờ ép ông Vượng quá cũng không nên. Trước mắt vậy đã là ngon nghẻ rồi, có chìa khóa quầy hàng lên bán hàng, có tiền tiêu, bận mãi đỡ nghĩ ngợi lung tung là tốt rồi. Sáng hôm sau, Hòa lên mở chìa khóa gian hàng thu dọn cho buổi chiều bán lấy ngày. Hơn 1 tháng không động đến, bụi bặm rán rết chui vào ngóc ngách làm tổ, trông phát sợ. Ông Vượng cũng ra phụ giúp cô, đến gần trưa mới xong. Hai người rủ nhau ra quán cơm bụi gần đấy ăn trưa. Được ngồi ăn uống, nói chuyện với Hòa, ông thấy ấm áp, vui vẻ, quên cả những mệt bụi bẩn lúc trước. Đầu giờ chiều, vợ chồng cô hàng chè bác bên cạnh, một vài người đến sớm đã thấy hàng Hòa dọn xong tinh tươm rồi. Từ xa họ đã mau miệng hỏi Hòa trước: Cô Hòa đi đâu lâu nay, giờ mới về bán hàng thế? Dạ em nghỉ có việc bác ạ. Nghỉ lâu cũng phải hơn tháng rồi đấy nhỉ? Dạ vâng. Thực ra thấy Hòa không đi, họ hỏi thăm cô em dâu chồng Hòa bán bún ở đấy, đã biết thừa mọi chuyện của Hòa rồi. Tối ông Vượng lại ra thu hàng cho Hòa sớm hơn mọi người. Hòa phải về xa hơn. Các bà trong chợ thu hàng chợ hết người, rảnh các bà lại buôn chuyện rề rào bảo nhau: Ông Vượng ngu nhỉ,
Cái con Hòa nó làm xảy ra bao nhiêu chuyện cho ông phải đau, vậy mà ông vẫn tha thứ, tận tụy phục vụ nó. Không biết nó cho ông ấy ăn bủa mê thuốc lú gì ấy. Thúy hôm nay hết giờ làm vào quầy hàng trong chợ thăm Hòa. Hai đứa dí dụm chuyện to chuyện nhỏ. Cái con này, nhất mày rồi nhá. Thế là đạt được yêu cầu như ý muốn. Ra chợ bán hàng có nửa buổi, bằng tao đi làm 8 tiếng mệt mỏi. Mà mày tự do thế này, nghỉ lúc nào thì nghỉ, không phải xin phép. Khó nghỉ như đi làm trong công ty. Nhưng mà ông ấy vẫn chưa cho tao về nhà ông ấy mày à. Sao vậy? Thì các con ông ấy với họ hàng không đồng ý. Con nó ở xa, nó quản sao được ông ấy. Ông Vượng cứ cho mày ở, nó làm gì được. Không được đâu mày ơi. Ông ấy định cho tao về rồi. Tao đến nhà ông ấy nấu cơm, ăn uống mấy buổi. Bà em dâu với họ hàng làng xóm cứ nhòm nhòm nhìn tao. Họ xui con gái ông. Hôm đấy tao đang ăn cơm xong, đi rửa bát thì con gái ông gọi về cho ông. Ông nặng tai chuyên môn mở loa to. Tao nghe rõ mồn một. Nó nói: bố không được cho cô ta về nhà mình ở nữa đâu nhá. Cô ta không yêu thương thật lòng gì đâu. Cô ta chỉ lợi dụng bố thôi. Nếu bây giờ mà có người hơn bố hỏi cô ta rời bỏ bố thôi, bố biết không? Con thấy mọi người bảo bố là đã cho cô ta về bán hàng, cho cô ta về nhà ăn uống rồi đấy. Chúng con không đồng ý đâu. Con còn nghe người ta bảo hôm rằm vừa rồi cô ta còn mời thầy về cúng để cắt tiền duyên cho mẹ con, cho bố tận tâm đến với cô ta. Chúng con bức xúc lắm, chưa về để gặp cô ta làm rõ chuyện này đâu. Đâu, làm gì có chuyện đó. Chúng mày chỉ nghe người ta nói vớ vẩn. Không vớ vẩn đâu. Không đâu, vô duyên vô cớ mà họ nói vậy. Con nói lần nữa với bố là chúng con thống nhất không cho cô ta về nhà mình nữa đâu. Có thiếu gì phụ nữ mà bố cứ để ý đến một mình cô ta. Bố mà cứ đưa về là chị em con về tận nhà đuổi cô ta đi đấy. Lúc ấy thì thật là... Đấy, con gái ông nó nói chuyện với bố đấy. Lúc tao vào ông Vượng bảo tao: chắc con anh nó nói em đã nghe thấy rồi. Anh thương em, muốn đưa em về sống cùng anh cho vui cửa vui nhà. Nhưng tình hình thế này thì không thể được rồi. Nên tao ngại chả ép ông ấy nữa. Thì cả nhà ông ấy phản đối, không cho ông ấy đến với mày. Vậy mà ông ấy vẫn yêu thương san sẻ với mày. Mày sướng quá rồi còn gì. Thúy lại cười ngất. Chắc là kiếp trước ông ấy nợ nần gì mày. Kiếp này ông chống đối tất cả mọi người để có mày. Phúc phận của mày quá lớn rồi còn gì. Ôi mà, cái số tao hồng nhan bạc mệnh ấy mà. Cái con này, bạc mệnh mà hên như mày thì đầy người thích. Ông Vượng vẫn đầu buổi chợ ra dọn hàng cho Hòa, cuối buổi ra thu hàng. Một hôm Hòa lại thét thọt nói với ông: anh ơi, trời nắng nôi mưa gió, em đi về xa thế này cũng mệt, mình chẳng được gặp nhau mấy. Hay là em thuê cái nhà trọ ở gần đây, em lên ở hẳn đây cho tiện. Anh sang ăn cơm với em, tối ngủ ở nhà em, chẳng ai nói được câu gì. Ông Vượng thấy ý kiến Hòa đưa ra hay quá, liền đồng ý ngay. Sáng mai mình đi tìm nhà, anh sẽ trả tiền thuê phòng cho em. Nói là làm. Sáng hôm sau ông Vượng cùng Hòa đã tìm được một gian nhà trọ nhỏ khép kín, giá thuê tháng cũng không đắt. Ông Vượng đặt tiền cọc nửa năm cho nhà chủ. Hôm sau Hòa có thể mang đồ đạc ở dưới quê lên ở. Thật tiện, một công đôi việc. Hòa đi bán hàng quần áo cũng gần. Ông Vượng đến đây ăn uống ngủ nghỉ cũng tiện. Con ông và họ hàng chẳng ai nói ông được câu nào. Ông có đưa Hòa về đâu. Ông và Hòa cứ sống như vậy, ngày này qua năm khác. Nhiều người nhìn Hòa vậy thì bảo: con Hòa này ngu thật, cứ đương nuôi nọ trông núi kia. Để nguyên lúc trước ở với ông Vượng danh chính ngôn thuận thì không muốn. Con cái họ hàng đồng ý vun vào rồi. Còn cái ông lúc trước nó quý mến quan tâm, cứ sống yên ổn với bố nó. Chúng nó ở xa cũng yên tâm vì có người gần gũi, yêu thương, chăm sóc bố nó thay chúng nó rồi. Tự nhiên chẳng biết nghĩ cái kiểu gì làm hết chuyện nọ đến chuyện kia, cho bố nó phải khổ sở. Con cái nó thấy bố vậy nó chẳng xót, chẳng đuổi cho là phái. Còn ông Vượng, nếu gặp được người sống chân tình an phận thì đâu đến nỗi khổ sở tai tiếng. Hòa ra chợ bán hàng, vẫn giữ thói đanh đá chua ngoa lúc trước. Mấy cô khách sộp dễ tính rộng lượng vào mua. Hòa đon đả mời chào, khen nọ khen kia, nói năng nhẹ nhàng dễ mến. Các cô cũng khen rồi lại hỏi chuyện. Chị bao nhiêu tuổi rồi mà đẹp thế, trẻ thế? Hòa cười vì được khen. Chị gần 50 rồi em. Chồng chị làm gì, con lớn chưa? Chồng chị về hưu lâu rồi, chị có một con gái lấy chồng rồi. Vậy chồng chị hơn chị nhiều tuổi nhỉ?
Ừ, chị Hồng Nhan bạc mệnh lắm em ơi, chồng này là chồng hai của chị. Đấy là những người mà Hòa cho là khách VIP, thì Hòa nói chuyện tâm sự, khách mà kỳ kèo thì lại khác. Số Hòa cũng vẫn gặp may. Đúng lúc Hòa và ông Cường đang gấp rút xem ngày để về chung một nhà, thì ông Vượng đi Hà Nội. Ông Vượng lên chỗ con gái cả. Nó bị tai nạn giao thông, may không sao, chỉ bị gãy xương chân phải bó bột. Ông lên thăm xem có giúp được con cháu gì không. Hòa nhân cơ hội hướng cho ông Cường chọn ngày gần nhất. Hòa nói: Em đi xem kỹ rồi, chỉ ngày đó là tốt nhất trong tất cả, những ngày kia cũng tốt mà không tốt bằng. Ông Cường chốt luôn ngày Hòa chọn, nhanh chóng chuẩn bị một đám cưới về chiều với Hòa. Chiều nay khu chợ nơi Hòa bán hàng được chứng kiến cảnh một người đàn ông trung niên, dáng người chắc đậm, áo trắng ngắn, tay sơ vin, trong quần âu màu tối, ra thu hàng cho Hòa. Hòa có tâm sự với một hai người bên cạnh là Hòa sẽ lấy ông Cường, giám đốc về hưu, đang thu hàng cho Hòa đấy, làm chồng. Đám cưới sắp tổ chức, Hòa sẽ không bán quần áo trong chợ nữa mà về nhà ông Cường mở mặt hàng khác để bán. Nhà ông Cường có mặt đường, chị hàng xén hay chuyện trò với Hòa hỏi nhỏ: Này, thế còn ông Vượng thì sao? Ông ấy lên Hà Nội ở với con cháu rồi, em có là gì của ông ấy đâu, có được về nhà ông ấy sống đâu, em phải lo nốt phần đời còn lại của em chứ. Người được Hòa thanh lý toàn bộ mặt hàng là một cô gái làm trong công ty. Cô hai con nhỏ, hay ốm, không nghỉ được nên đã ra ngoài bán hàng để còn có thời gian bên con gái. Cô có mặt ngày hôm đó trao liền cho Hòa và nhận bàn giao quầy hàng. Tối muộn lúc ông Cường chở Hòa về rồi, các bà trong chợ lại có chủ đề để bàn tán. Người bảo: Số cô Hòa hên lại gặp được ông giám đốc về hưu khỏe trẻ, ít tuổi hơn ông Vượng, nhà không ở trong thành phố. Tuy là ven thị nhưng mà là nhà mặt đường, thế là có chỗ dựa an toàn nốt quãng đời còn lại. Người thì chép miệng bảo: Chi khổ thân ông Vượng, hết lòng với Hòa mà vẫn bị nhận quả đắng. Ông về mà biết chắc đau lắm. Ở chợ mỗi người một ý, chẳng ai giống ai. Hòa nghỉ chợ, bán quầy hàng đi lấy chồng cũng chẳng nói thông báo với ai, chẳng chào hỏi ai. Là mọi người thấy sự thay đổi thì biết vậy. Có chăng là chị hàng xén và chị hàng chè đá ngồi bên cạnh biết những thay đổi của Hòa là rõ nhất. Hòa cũng là chủ đề nóng sốt nhất ở chợ lúc này, nhất là lúc đầu giờ dọn hàng, khi chưa có khách và cuối buổi đã hết khách. Các bà lại mang chủ đề của Hòa ra mà nói, mà cười hỉ hả với nhau. Trước Hòa ngồi cũng là tâm điểm gây sự chú ý của mọi người, giờ đi lại là tâm điểm bàn tán xôn xao của các bà cùng bán hàng trong chợ. Người ta nói ba bà chín chuyện, quả không sai, nhất là chuyện lại đem ra chợ. Thôi thì các kiểu bình luận, lời bình luận cũng theo cách sống và nhận thức, suy nghĩ của mỗi người. Chị hàng chè đá lúc trước hay cãi nhau với Hòa, bị Hòa chửi cho là: Chồng đã không ra sao mà còn đẻ lắm thế. Nào là khiếp lên được, suốt ngày cắm mặt vào làm hàng quán, người ngợm lúc nào cũng lôi thôi. Còn cái lít nhít, leo nheo nhìn mà phát ngán. Thảo nào chồng nó chỉ thích nhìn gái, nói chuyện với gái, đi cặp bồ là đúng thôi. Rồi là: Đấy, mày xem nó nói chuyện với gái thì ngọt ngào vui vẻ thế, nói chuyện với mày có khác nào chém chạ không? Chồng chị hàng chè có lúc thấy cãi nhau to xông vào bênh vợ chửi Hòa: Cái loại đàn bà như mày thì chó nó lấy, cho tao cũng không đắt. Hòa chửi lại: Có cái loại như mày mới chó nó lấy ấy, cho tao cũng không đắt. Bà con ở chợ lại được xem diễn kịch vui mà không phải mất tiền mua vé. Bây giờ vắng Hòa im ắng quá lại thấy buồn. Họ phán đoán chắc giờ Hòa đang sung sướng bên ông chồng mới, giám đốc về hưu kia lắm. Họ thấy thương ông Vượng. Mấy hôm nay thấy ông xuất hiện ở chợ, đi đi lại lại, mua đồ trong chợ, hỏi thăm người nọ người kia về Hòa. Mặt ông buồn, ẩn giấu trong sự bình thản kìm nén của người đàn ông đã có tuổi. Ông hỏi con bé đang bán hàng trong quầy của Hòa thì nó nói: Cháu không biết, chị bán hết quầy hàng cho cháu. Chị bảo chị đi lấy chồng, nhà chồng có mặt đường, chị về mở hàng tạp hóa mỹ phẩm gì đấy ạ. Thực ra về Thái Bình không thấy Hòa đâu. Ông Vượng đã lục tung tất cả những người quen biết, nhà trọ nơi Hòa ở, bạn Hòa và cả về nhà Hòa. Ông đã biết Hòa bỏ ông đi lấy chồng rồi. Gọi điện cho Hòa thì Hòa chặn hết mọi liên lạc với ông, y như lần trước Hòa bỏ đi Quảng Ninh với Kiên vậy. Sao Hòa lại làm thế với ông chứ?
Ông có gì không tốt với Hòa đâu. Ông thật lòng thật dạ với Hòa, yêu thương lo lắng cho Hòa cả về sức khỏe tinh thần lẫn kinh tế. Hòa cần gì ông đều đáp ứng và giúp Hòa với hết khả năng của ông. Chỉ có điều ông chưa đưa Hòa về chung một nhà vì các con và họ hàng phản đối quá. Ông lại chót hứa hẹn rồi. Ông cũng chỉ đợi thời gian, từ từ mọi chuyện lắng xuống, ông sẽ đem Hòa về. Sao Hòa lại làm tất cả mọi chuyện ngấm ngầm, trốn tránh sau lưng ông? Sao Hòa vẫn cứ lừa dối ông vậy? Ông cứ tự hỏi lại tự đưa ra câu trả lời. Ông suy nghĩ đến mất ăn mất ngủ, người gầy dọc đi. Ai biết ông nhìn ông cũng nhận ra điều đó. Đầu giờ chiều nay, có cô khách quen vào hàng chè đá, cạnh cô Hòa bán hàng ăn chè. Kể chuyện làm ai cũng phải hóng hớt. Cô kể rằng, cái cô Hòa ấy, lấy ông bác họ của cô. Chính cô là người đến làm cỗ cưới và dự đám cưới của ông bác. Cỗ cưới làm 20 mâm, mời hết người nhà thân quen đến dự. Cô dâu chú rể ăn mặc đẹp, chụp ảnh cưới, quay phim, hoành tráng như kiểu một đám cưới thực thụ. Đoàn nhà trai bao ô tô đi đến nhà gái đón dâu. Mà em thấy bảo cô khách nói, ông bác em chỉ làm đám cưới chứ không đăng ký kết hôn. Họ sống với nhau được 1-2 tuần gì đấy thì xảy ra mâu thuẫn. Mọi người tò mò hỏi, thế mâu thuẫn gì nữa? Nào để yên em kể. Thế bảo cô Hòa đã bỏ hết tiền bán quầy hàng về đây, lập mái hiên mua tủ kính, sập kệ để bán tạp hóa mỹ phẩm. Tiền cho vào đó vừa hết. Cô bảo ông bác đưa tiền cho cô ấy lấy hàng. Nhưng ông bác em là người chắc và keo lắm. Ông bảo cô cứ bỏ vốn ra mua hàng đi, giờ ông cũng không có tiền. Cô Hòa bảo cô cũng không có tiền. Tiền bán hàng quầy cô đã cho vào đầu tư hết linh kiện phụ kiện, tiền lấy hàng thì không có. Hai người cứ giằng co như thế, cuối cùng cô Hòa dỗi bỏ về 1-2 tuần gì đó, giờ vẫn chưa thấy ông ấy gọi quay trở lại. Cô bán chè đá lúc này mới cười ha hả nói, chắc anh thấy em buôn bán tưởng em lắm tiền lắm mới bê em về. Cửa hàng của mình rồi nên bảo em bỏ tiền ra mà mua hàng mà đầu tư buôn bán, lỗ lãi em chịu. Rồi hàng ngày lại lấy tiền lãi đấy mua đồ ăn thức uống cho cả hai. Tự nhiên có ô xin không công. Anh khôn thế, ai chẳng khôn được. Rồi cô trẻ đá kết luận, cứ tưởng lấy mác giám đốc lắm tiền à? Cô nói to cho mọi người cùng nghe thấy. Cứ tưởng lấy mác giám đốc là lắm tiền à? Cô nói to cho mọi người cùng nghe thấy. Đấy, các bà, có bà nào trước mơ như cô Hòa gặp giám đốc thì nhảy vào. Ông này ông ấy chẳng khôn lõi ra, đâu được như ông Vượng. Này, mà ông bác em ông ấy có nhiều cô đến phục vụ lắm. Có một bà sồn sồn ngoài 50, toàn đến thổi cơm cho ông. Có hôm ở lại ăn với ông. Lúc đùng cái ông bác em lấy cô Hòa về, bà chết lặng đi, trách móc ông đố kiều. Ngoài bà nấu cơm này ra, còn mấy bà mấy cô nữa cũng hay ra vào đấy. Cô trẻ đá, thế chẳng trách ông Cường lấy cô Hòa về thấy không màu xít như ông tưởng tượng, nên để cô lượn sớm đấy. Ông còn mấy bà chăm sóc nên không cần cô như ông Vượng. Ông Vượng giờ chẳng còn liên lạc gì với Hòa nữa. Ông dứt hẳn Hòa rồi. Con ông nói đúng, cô ta không xứng đáng với bố đâu. Nhưng mà ông đau lắm. Ông đau vì ông thật lòng với Hòa, coi cô là một phần cuộc sống của mình. Vậy mà cô coi ông chẳng ra gì. Tim ông như nát ra. Họ hàng, bạn bè lại mai mối cho ông hết bà này bà kia, đủ các thành phần lứa tuổi. Có hai cô quá lứa chưa chồng, vậy mà vẫn chẳng ai chạm được đến trái tim ông. Ông cứ nghĩ đến Hòa với đủ mọi cung bậc tình cảm đan xen. Ông thỉnh thoảng vẫn đi xe máy vào khu chợ đấy. Ông lượn các vòng mua đồ, bao giờ cũng đi lướt qua chỗ Hòa bán hàng cũ. Mọi người trong chợ vẫn đôi khi nhìn thấy ông, họ chép miệng thương cho ông, nặng tình với cô Hòa quá mà đâm khổ. Có 2 năm dịch Covid Vũ Hán bùng phát ở Việt Nam, hàng quán những tháng nghỉ đóng cửa theo nhà máy, công xưởng. Có những tháng đi bán hàng cũng ế ẩm. Mấy bác đi chợ phát hiện ra Hòa thỉnh thoảng đứng ở hàng rau, trải bạt bán mấy đồ lót phụ nữ. Hòa đeo khẩu trang, đội mũ che kín mặt. Các bác thấy hàng lạ, vào mua mới biết là Hòa. Các bác hỏi thăm sức khỏe và tình hình, vẫn là câu than thở cửa miệng Hòa hay nói. Ôi số em hỏng nhan bạc mệnh lắm bác ơi, tưởng lấy ông giám đốc về hưu sẽ được danh chính ngôn thuận. Ai rẻ đâu, về mới biết ông ki bo kẹt xỉn, đò bát nước mắm, đếm củ dưa hành. Ông còn tính gia trưởng thâm canh cố đế, lâu đời để lại, không tài nào chịu nổi.
Thế sao không xin vào công ty mà làm, bán thế này ăn thua gì? Thì bác tính dịch dã thế này, công ty còn nghỉ, với lại em tự do quen rồi, vào công ty bó buộc không theo được. Nói đến đây tự nhiên Hòa lặng người hồi tưởng, ngày ở cùng ông Vượng, Hòa chẳng phải lo gì, những việc lớn đã có ông Vượng lo hết, Hòa chỉ lo những việc vặt vãnh, giờ đây đủ thứ phải lo, phải chi tiêu. Đúng ra Hòa đàn bà ở một mình, ăn không tốn kém, nhưng những tiền đám xá thăm hỏi các kiểu, hỏi tới tiền là con số không nhỏ. Tiền làm không ra, Hòa đã đổi chiếc xe tay ga ông Vượng mua cho sang chiếc xe cũ, vòng vàng cũng bán vợi hết. Nhìn Hòa gầy đen xuống sắc trông thấy, Hòa mấy lần nhìn ông Vượng đi xe máy ra chợ, Hòa cúi mặt trốn. Không biết ông Vượng có nhìn thấy Hòa không? Hòa biết giờ mình chẳng còn mặt mũi nào lấy tư cách gì mà xin xỏ lòng thương hại của ông được nữa. Bởi Hòa nghĩ lần này Hòa lừa dối ông vậy, chắc ông căm giận Hòa đến tận xương tận tủy. Ông không đến chửi bới, đánh đập Hòa, để Hòa yên ổn vậy là may cho Hòa lắm rồi. Còn về ông Vượng, sau một thời gian không biết có phải suy sụp tinh thần hay không mà ông bị tai biến. May được cô em dâu và hàng xóm bên cạnh xử lý, đi qua viện cấp cứu kịp thời. Các con gái ông về thay nhau chăm sóc bố. Các cô cũng không tiếc tiền nong, công sức để cứu bố được tốt nhất. Nhưng ông Vượng vẫn để lại di chứng nói ngọng vì liệt nửa người. Ông đi lại rất khó khăn, các cô cũng phải trở về với công việc, với cuộc sống hàng ngày, nên đã thuê giúp việc, chăm nom bố. Một thời gian sau ông đã khỏe khoắn, nhanh nhẹn hơn. Nhân dịp các con về, có hỏi ông: giờ bố cần gì, thích gì chúng con cũng chiều bố. Ông Vượng đã tỏ rõ nỗi lòng mình với con. Đằng nào các con cũng thuê giúp việc phục vụ bố. Bố thấy cô Họa trước bố ở cùng, giờ cũng khổ sở vì không có việc làm, không có tiền tiêu. Các con xem hỏi cô, thuê cô lên làm giúp việc cho bố, thay người giúp việc kia có được không? Hóa ra qua bao nhiêu biến cố như thế, ông Vượng vẫn không quên được Hòa, vẫn nhớ đến cô. Đến cuối cuộc đời còn muốn sống gần gũi bên Hòa. Thì ra ông vẫn để ý theo dõi Hòa, biết Hòa bị ông giám đốc bỏ, giờ không có công ăn việc làm, đang phải khổ sở vất vả mưu sinh. Ông thương cảm, muốn ra tay giúp đỡ Hòa về làm giúp việc sống gần ông. Hóa ra ông vì thương yêu Hòa mà không căm ghét, không hận thù Hòa như người ta vẫn tưởng. Các con gái ông biết Hòa giờ xuống sắc, sống khổ sở như vậy, lại rất hả hê vui mừng, cho là lẽ đương nhiên ở đời. Ai bảo cô đã lừa dối bố, gặp quả báo vậy là còn nhẹ. Các cô cứ tưởng bố mình là phải căm hận, oán thù Hòa đến tận xương tủy, không muốn nhắc đến tên cô ta nữa. Thế mà ngờ đâu bố vẫn nhớ, vẫn thương, vẫn muốn ở cùng cô ta đến như vậy. Cô cả nói: được rồi, con sẽ cho người gọi cô ta đến làm giúp việc cho bố, cho cô giúp việc kia nghỉ. Chúng con sẽ trả lương cho cô ta như người giúp việc thực thụ. Giờ đây hàng xóm lại nhìn thấy Hòa có mặt ở nhà ông Vượng. Buổi chiều Hòa bê nước ngâm chân ra trước cửa cho ông ngồi ngâm, nói chuyện với hàng xóm. Cô cẩn thận lau chân cho ông bằng khăn mặt khô, đi giày vào chân cho ông. Sau đó ông Vượng chống gậy tập tễnh cùng cô đi bộ. Hàng xóm không còn nghe thấy ông Vượng và cô cãi nhau, đập phá đồ đạc như trước nữa. Đôi khi chỉ thấy tiếng càu nhàu nhắc nhở phát ra từ ông Vượng. Hòa giờ đang ngoài 50, ông Vượng cũng đã ngoài 70. Hòa cứ ở với ông Vượng lại béo trắng đẹp lên. Liệu cuộc đời của Hòa có còn thay đổi được nữa không? Câu trả lời vẫn còn chờ đợi ở phía trước. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong truyện ngắn Hồng Nhan Bạc Mệnh của tác giả Oanh Nguyễn. Sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có suy nghĩ như thế nào? Hãy để lại bình luận để Lúa Vàng và tác giả cùng được biết nhé. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.